Xin chào, chào mừng quay trở lại với Nagayuna, Arya Nagayuna. Và đây là lớp thứ 10. Chúng ta sẽ nói về Chingba Đằng Thapa. Chingba Đằng Thapa. Hãy nói Chingba Đằng Thapa. Takpa là gì? Trong tiếng Phạn, Paris. Được rồi, một sự nghiên cứu về Chingba và Thapa. Chingba có nghĩa là sự trói buộc, giống như đang bị xiềng xích trong tù. Và Thapa có nghĩa là sự tự do. Bây giờ chúng ta sẽ nói về tính không của việc bị xiềng xích vào vòng luân hồi, samsara, và tính không của việc nhận được sự giải thoát khỏi những xiềng xích đó. Và chúng ta hãy đi đến khổ thơ đầu tiên, mà thực sự chỉ là nửa khổ thơ. Và nó bắt đầu với Kelte. Anh chàng kia, các bạn biết đấy, Ngài Nagayuna đang hỏi anh chàng kia, ai đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi? Ai đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi? Ai là người đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi, phải không? Và đó là một câu hỏi thú vị. Và nhân tiện, nếu các bạn không hiểu ai là người đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi, thì điều đó làm cho các bạn đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi. Vì vậy, nó là một câu hỏi hay. Được rồi, vậy Kelte Duce, Kosena, Dedatagna, Nikote. Vì vậy, Kelte có nghĩa là được rồi. Ngài Nagayuna đang nói với anh chàng kia. Vậy ai là người đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi? Và anh chàng kia nói, Duce. Đó là một câu trả lời khó hiểu, bởi vì Duce có nghĩa là các yếu tố. Và trong thực tế, nó là ví dụ như tên cho liên kết thứ hai trong vòng luân hồi. Đó là nghiệp mới. Và không có gì để làm với điều đó ở đây. Ở đây nó có nghĩa là pumbo, cơ thể và tâm trí. Vâng, ngày nay tôi muốn gọi nó là cơ thể và tâm trí, bởi vì nó dễ dàng hơn. Đó là chính xác những gì chúng ta gọi là cơ thể và tâm trí. Vì vậy, nếu các bạn nói rằng thứ mà đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi là phức hợp của thân tâm, cơ thể và tâm trí với nhau, Koshena, nếu đó là những thứ mà đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi, các bạn có đang nghĩ cơ thể và tâm trí như một thứ gì đó không thay đổi hoặc thay đổi không? Khi các bạn trả lời tôi, khi tôi hỏi các bạn ai là người đi qua vòng luân hồi, ai đi từ sự sinh này đến sự sinh khác, và các bạn nói đó là cơ thể và tâm trí, đó là cơ thể và tâm trí của Michael. Và rồi tôi nói, được rồi, vậy thì đó là một thứ không thay đổi, hay đó là một thứ thay đổi? Và Ngài Nagayuna thường bao gồm cả câu trả lời. Vì vậy anh chàng kia nói là nó không thay đổi. Nó là một thứ không thay đổi. Oh, Dedatagna Nikote. Nếu cơ thể và tâm trí của Michael không thay đổi, và nhân tiện nó trở thành vĩnh cửu, phải không? Cách mà một số người dịch sai từ này, nó trở thành vĩnh cửu. Nếu đó là cơ thể và tâm trí vĩnh cửu của Michael mà cứ đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi, Tagna Mikor, thì nó không thể thành vòng tròn. Tại sao? Bởi vì đó là Tapa, bởi vì nó không thay đổi. Khi các bạn đi luẩn quẩn, các bạn thay đổi. Bởi việc đi luẩn quẩn, các bạn thay đổi. Đi luẩn quẩn có nghĩa là các bạn thay đổi. Các bạn không thể đi đến đâu đó khác nếu các bạn không thay đổi. Ít nhất các bạn phải thay đổi nơi mà các bạn đặt mông xuống. Một thứ gì đó đang thay đổi nếu các bạn đang đi. Vì vậy, do đó, nó không thể là Michael. Cơ thể và tâm trí không thay đổi của Michael. Thứ mà đi từ sự sinh này đến sự sinh khác. Sau đó anh chàng kia sẽ trở lại với, được rồi, tôi thay đổi câu chuyện của tôi. Đó là cơ thể và tâm trí đang thay đổi. Và đó là khổ thơ tiếp theo. Tuyệt. Và nhân tiện, nửa thứ hai của khổ thơ này được chia ra một lần nữa. Vậy, phần đầu tiên của nửa thứ hai của khổ thơ này là Nitapnayang Coming Gear. Nitapnayang Coming Gear. Nếu các bạn nói cơ thể và tâm trí của Michael đang thay đổi, thì chúng cũng không thể đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi. Tại sao? Bởi vì chúng thay đổi chớp mắt ra khỏi sự tồn tại mỗi giây. Được chứ? Chúng kéo dài. Định nghĩa của sự vô thường, sự thay đổi. Kechiki. Nói kechiki. Kechiki. Nó có thể là một bài hát hay. Kechiki.
Nó có nghĩa là điều mà đi vào sự tồn tại và đi ra khỏi sự tồn tại. Kechik. Ngay tức thì. Kechiki. Kechiki. Vậy làm thế nào có thể có một vòng tròn liên tục nếu nó đang đi ra khỏi sự tồn tại mỗi mili giây? Làm thế nào một thứ gì đó mà đi ra khỏi sự tồn tại mỗi mili giây có thể đi trong một vòng tròn? Đó là không thể. Tại sao? Bởi vì từng mili giây của cơ thể và tâm trí của Michael được tách ra từ mili giây của cơ thể và tâm trí của Michael ngay trước đó, phải không? Và chúng ta đã mất rất lâu để nói về Sansaga, Christina, Sansaga, chảy cùng nhau, đúng. Do đó, nếu thân tâm của Geshe-la thì có một sự tách biệt giữa từng khoảnh khắc. Và rồi, không có lý do tại sao cái này nên đi đến cái kia, bởi vì chúng không bao giờ tiếp xúc. Vậy thứ này có thể thay đổi thành cơ thể và tâm trí của Tim. Các bạn biết tại sao không? Bởi vì những thứ đó cũng không được kết nối với nhau. Vì vậy, nếu cơ thể và tâm trí của Michael như thế này, thì tại sao cơ thể và tâm trí của Michael không thể như thế này và trở thành Tim ở khoảnh khắc tiếp theo? Tại sao? Không có lý do tại sao nó không nên là Tim, vì Tim cũng không được kết nối với Geshe-la. Nếu Geshe-la không được kết nối từ Geshe-la và Geshe-la có thể đi từ khoảnh khắc này đến khoảnh khắc khác như thế, thì cơ thể và tâm trí của Geshe-la có thể trở thành cơ thể và tâm trí của Tim, và tôi có thể đi qua đó và tham gia vòng luân hồi của Tim. Phải không? Các bạn hiểu chứ? Nếu chúng là tách biệt, bất cứ điều gì có thể xảy ra, và nó không thể được kết nối. Nó không thể là một dòng chảy. Tại sao? Bởi vì đó sẽ là không thay đổi, và rồi các bạn không có các kiếp sống khác. Nó chỉ là các bạn bị mắc kẹt trong cùng một thời điểm mọi lúc, như ngày của golfer. Gọi nó là gì nhỉ? Ngày chuột chuỗi, phải. Được rồi. Khổ thơ tiếp theo. Đó là ở đâu? Ồ, chúng ta đáng lẽ phải có một bức ảnh, phải không? Hãy lấy hình vòng tròn. Hoặc cái thứ hai, tôi thấy nó là cái đồng hồ thứ hai. Và ngài Johnny Lama nói, nhìn này, nếu cơ thể và tâm trí của Geshe-la chỉ kéo dài trong 1 mili giây, làm thế nào nó có thể có thời gian để đi trong một vòng tròn? Không có vòng tròn nếu chỉ có một điểm duy nhất. Các bạn không thể vẽ một vòng tròn với điểm duy nhất, với một điểm duy nhất. Được rồi, câu thơ tiếp theo. Xem chen la yang rim đi trùng. Xem chen la yang rim đi trùng. Xem chen có nghĩa là một chúng hữu tình. Các bạn có thể nói chúng sinh có cảm giác. Tôi không thích từ đó, bởi vì nó không phải là tiếng Anh. Chúng ta không nói điều đó trong tiếng Anh. Người mẹ có cảm giác của các bạn thế nào? Vì vậy, dù sao, nó chỉ là chúng hữu tình. Xem chen la yang. Rim có nghĩa là gì? Giống như làm rim. Những bước, được chứ? Và trong Nagayuna, rim có một ý nghĩa đặc biệt, và nó có nghĩa là những bước đến một lập luận. Tôi vừa đưa cho các bạn. Các bạn biết đấy, những bước đến lập luận cuối cùng được gọi là, trong Nagayuna, được gọi là rim. Khi các bạn nhìn thấy rim trong Nagayuna, hãy nghĩ những bước đến lập luận cuối cùng của tôi. Vì vậy, nó có ý nghĩa gì ở đây? Nếu các bạn nói con người, nếu các bạn nói thứ mà đi vòng quanh, vòng luân hồi, không phải là cơ thể và tâm trí của Geshe-la, mà nó là Geshe-la, thì rim trùng, cùng một lập luận, quay trở lại cùng một lập luận. Đó là gì? Câu hỏi đầu tiên ngài Nagayuna hỏi là gì? Bây giờ đừng quên, chúng ta đã hoàn tất cơ thể và tâm trí. Bây giờ anh chàng kia nói, được rồi. Cơ thể và tâm trí không thể đi luẩn quẩn. Vì vậy, Geshe-la đi luẩn quẩn. Đó là Geshe-la. Được rồi. Vậy, chúng ta hãy thực hiện những lập luận tương tự. Chúng ta đã hỏi anh ấy 2 câu hỏi. Nếu bạn nói đó là Geshe-la, đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi, có phải bạn đang nói về một Geshe-la không thay đổi? Anh ấy bắt đầu với không thay đổi. Tôi không biết tại sao. Bạn đang nói về một Geshe-la không thay đổi. Ồ, vâng, đó là Geshe-la không thay đổi. Vậy thì làm thế nào ông ấy có thể đi trong một vòng tròn? Bởi vì ông ấy ở tại cùng một điểm mọi lúc, bởi vì ông ấy là cùng một người.
Ông ấy không trở thành một con vật hoặc một chư thiên hoặc chúng sinh địa ngục được. Ông ấy chỉ luôn luôn là Geshe-la. Vì vậy, ông ấy không thể thay đổi. Vì vậy, Rinpa thứ hai của ông ấy là gì? Hoặc bạn đang nói là Geshe-la đang thay đổi phải không? Trong trường hợp đó, ông ấy là những khoảnh khắc ngẫu nhiên của Geshe-la. Và rồi trong trường hợp đó, mà chúng ta đã chứng minh với những lập luận của chúng ta về sự chạm vào, những lập luận về sự tiếp xúc, thì không có sự kết nối cần thiết nào giữa Geshe-la khoảnh khắc 1 và Geshe-la khoảnh khắc 2. Geshe-la khoảnh khắc 1 có thể trở thành tim khoảnh khắc 2. Và rồi, ai đang đi luẩn quẩn? Vì vậy, không có ai trong vòng luân hồi. Không ai đang đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi. Tại sao? Nó không phải là cơ thể và tâm trí của Geshe-la, và nó không phải Geshe-la. Tại sao? Bởi vì nó không phải là cơ thể và tâm trí của Geshe-la, thứ mà đang thay đổi hoặc đang không thay đổi, và nó không phải là Geshe-la, người đang thay đổi hoặc đang không thay đổi. Không có thứ gì khác, không có ai đang đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi. Được rồi, chúng ta có một bức ảnh. Nhân tiện thì, Ngài Johnny Lama thích đi đến ý tưởng về. Ngài nói, đừng quên rằng, khi chúng ta nói Geshe-la, trái ngược với việc nói về cơ thể và tâm trí của Geshe-la, chúng ta kiểu như đang nói về một linh hồn. Có số lượng lớn Geshe-la nào mà liên tục từ sự sinh này đến sự sinh khác không? Ông ấy sẽ trông không giống như Geshe-la, độc lập về cơ thể và tâm trí. Có một linh hồn nào đó bên trong hoặc bản chất của Geshe-la mà nhận những cơ thể và tâm trí khác nhau phải không? Mà ném, người mà vứt bỏ cơ thể và tâm trí cũ và đón nhận một cơ thể và tâm trí mới. Vậy có kiểu Geshe-la nào đó độc lập với cơ thể và tâm trí của Geshe-la? Có một phần thứ ba của Geshe-la mà là, các bạn biết đấy, phần siêu nhiên bên trong Geshe-la. Và sau đó, phần bên trong của Geshe-la nhận lấy các cơ thể và các tâm trí và cứ tiếp tục như thế. Đó là những gì lập luận thứ hai nói về. Chúng ta sẽ học tới cái đó. Thực tế thì đó là cả một chương. Đừng ăn gian. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Nó thực sự là cả một chương. Câu hỏi hay. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Khổ thơ tiếp theo. Phần này có 2 khổ thơ. Đây là khổ thơ đầu tiên. Kelte Kanya Kosena. Sau đó anh chàng kia khăng khăng. Không, đó là Geshe-la. Kanya, Purusha. Đó là Geshe-la mà đi từ kiếp này đến kiếp khác. Ông ấy vứt bỏ những cơ thể và tâm trí cũ và nhận lấy những cơ thể và tâm trí mới, giống như anh chàng nào đó ở trường trung học với những cô bạn gái, hoặc cô bé nào đó ở trường trung học với những anh bạn trai của cô ấy. Ông ấy vứt bỏ một cơ thể và tâm trí, và rồi ông ấy nhận lấy một cái khác, và rồi lại nhận lấy một cái khác. Nhưng ông ấy tiếp tục như vậy suốt thời trung học phải không? Được rồi, vậy anh chàng đó nói, không, Geshe-la chính là người đi từ kiếp này đến kiếp khác. Vậy hãy kiểm tra mối quan hệ của Geshe-la với cơ thể và tâm trí của ông ấy. Hãy kiểm tra Geshe-la. Nếu đó là Geshe-la mà cứ đi và rũ bỏ cơ thể và tâm trí này và nhận lấy một cơ thể và tâm trí mới, vậy thì mối quan hệ giữa Geshe-la với cơ thể và tâm trí của ông ấy là gì? Bởi vì có một số mối quan hệ ông ấy không thể có với cơ thể và tâm trí này và vẫn chuyển đổi các cơ thể và tâm trí. Nếu Geshe-la là cơ thể và tâm trí, thì ông ấy không thể vứt bỏ cơ thể và tâm trí này và đi tới sự sinh tiếp theo, bởi vì ông ấy sẽ biến mất. Nếu ông ấy là cơ thể và tâm trí của mình, và ông ấy rời bỏ một cơ thể và tâm trí để nhận lấy cơ thể và tâm trí tiếp theo, thì Geshe-la không thể là cơ thể và tâm trí đó. Ông ấy phải là người siêu nhân nào đó mà mang nhiều cơ thể và tâm trí, phải không? Vậy thì mối quan hệ là gì? Ngài Nagarjuna nói, được rồi. Geshe-la cứ tiếp tục, phải không? Vâng. Geshe-la nhận các cơ thể và tâm trí hả? Phải. Vậy Geshe-la không thể là cơ thể và tâm trí của ông ấy, phải không? Tại sao? Bởi vì ông ấy vứt bỏ chúng và rồi đi tới một nơi nào đó khác. Nếu ông ấy đã là cơ thể và tâm trí của mình và ông ấy đã vứt bỏ cơ thể và tâm trí của mình, ông ấy sẽ biến mất. Các bạn hiểu chứ? Không có Geshe-la nào, cái người mà nhận một cơ thể và tâm trí, bởi vì ông ấy là cơ thể và tâm trí của ông ấy. Tốt hơn hết, chúng ta nên nhìn vào mối quan hệ giữa Geshe-la với cơ thể và tâm trí của ông ấy. Và rồi Ngài nói Namba Nghe Chủ. Tất cả các văn bản nói Namba Nghe Chủ thì bị sai lỗi chính tả hoàn toàn. Nhân tiện thì tôi đã phải sửa nó. Vì vậy, Tim, nếu bạn có thể tưởng tượng ký tự cha, ở cột đầu tiên có một dấu naro là cho, phải không? Nhưng nếu bạn vẽ dấu naro này với chỉ một cái sừng, nhân tiện thì naro có nghĩa là sừng, vậy thì nó sẽ trở thành cái gì? Một cha với một lá cờ nhỏ ở một bên. Trở thành cha. Được rồi.
Tất cả các văn bản đều nói cho, và chúng đều sai. Đó là một treo. Được rồi, vậy đó là vấn đề đầu tiên. Các bạn có thể dành 2 ngày để tra từ cho trong các từ điển, và các bạn sẽ không tìm ra nó, và tất cả những hình chạm khác đều bị sai. Điều này gây khó chịu cho một ai đó. Deni number nghe chelna, được chứ? Nếu các bạn treo có nghĩa giống như jaksa, sa là gì trong jaksa? Nhưng nó thực sự có nghĩa là gì? Để tìm kiếm một lợi ích từ bàn tay của Lama. Vì vậy, sell có nghĩa là tìm kiếm, nhìn. Vậy ở đây nó có nghĩa là nhìn. Number 5 cách khác nhau. Có 5 mối quan hệ khả thi khác nhau giữa Michael với cơ thể và tâm trí của Michael. Hãy xem tất cả 5 mối quan hệ này. Nếu các bạn nói, Michael chính là người mà đi từ sự sinh này đến sự sinh khác, và ông ấy nhận lấy những cơ thể và tâm trí mới, thì hãy nhìn vào những mối quan hệ khả thi giữa Michael và cơ thể và tâm trí của ông ấy. Bây giờ, ngài Nagarjuna không nói cho các bạn 5 mối quan hệ đó là gì? Ngài chưa bao giờ đề cập đến 5 mối quan hệ đó. Ngài chưa bao giờ nói cho các bạn 5 mối quan hệ đó là gì. Vì vậy, ở đây là Geshe-la, các bạn biết đấy, đêm khuya. Ôi trời ơi, 5 mối quan hệ đó ở đâu? Các bạn sẽ làm gì khi các bạn là Geshe-la? Và đó là lúc đêm khuya, và các bạn phải thuyết trình vào sáng hôm sau. Các bạn đi đến Gopher, các bạn đi đến cơ sở dữ liệu đó, và tôi đã đi đến cơ sở dữ liệu đó. Và câu trả lời đầu tiên mà tôi tìm được là ngài Rendawa. Chúng ta gọi ngài là ngài Jetsun Rendawa. Ngài Jetsun Rendawa là ai, các bạn biết không? Ngài ấy là một bậc thầy Sakya, người đã là thầy của ngài Tsongkhapa. Ngài ấy chính là một trong những người thầy chính của ngài Tsongkhapa. Và các ngài đã bắt đầu như là thầy và đồ đệ. Sau đó các ngài hợp tác thành một đội ngũ giảng dạy. Và các ngài đã từng dạy tạng luật cùng nhau và những điều giống vậy. Vì vậy và nhân tiện thì ngài Rendawa đã viết một bản luận giải phi thường cho bức thư cho một người bạn. Ngắn gọn, ngọt ngào, chính xác. Vì vậy dù sao thì, đầu tiên, và ngài cũng đã viết một bản luận giải cho cuốn Trí tuệ của ngài Nagarjuna, ngắn gọn và chính xác, xúc tích và chính xác. Vậy, các bạn biết đấy, đầu tiên tôi đã đến đó, và tôi đã nghiên cứu về ngài ấy một lúc, và sau đó tôi đã đi đến ngài Tsongkhapa, người đã viết một bản luận giải cho cuốn Trí tuệ của ngài Nagarjuna, tên là Đại Dương. Đại Dương của lý luận. Các bạn biết đấy, đó là con thuyền mà chúng ta đang ngồi. Chúng ta đang cố gắng băng qua đại dương đó. Và vì vậy nhìn chung tôi có được vài câu trả lời hay. Và đó là một điều tuyệt vời về văn bản này. Mọi người đã cố gắng giải thích nó. Và nó khó, nó thực sự rất khó. Vì vậy có lẽ có hàng trăm bản luận giải về văn bản này. Ngài Chandrakirti đã cố gắng giải thích nó phải không? Vì vậy chúng ta bắt đầu nào. Vậy đây là 5 mối quan hệ khả thi giữa Michael với cơ thể và tâm trí của Michael. Đây là 5 mối quan hệ đó. Và tôi đã kết thúc ở đâu nhỉ? Để công bằng với ngài Nagarjuna, ngài đã đưa cho chúng ta 5 mối quan hệ đó trong văn bản của ngài rồi, và chúng ta đã quên mất. Ngài đã đưa nó ra từ lâu rồi. Ngài đã nói về mối quan hệ giữa một thứ gì đó với một thứ gì đó. Là gì nhỉ? Giữa ngọn lửa và củi. Và Ngài đã bao hàm điểm này rồi. Đó là nơi, đó là lý do tại sao Ngài không hề lười biếng khi Ngài nói có 5 mối quan hệ khả thi. Ngài đã bao hàm điểm này giữa ngọn lửa và củi. Ngài đã bao hàm điểm này rồi. Vì vậy, Ngài có lẽ đang ngồi một cách thiếu kiên nhẫn và nói, đừng hỏi tôi nữa đồ ngốc. Quay trở lại khổ thơ số 14 trong chương 10 ấy. Tôi đã đi và đã có nó. Và tôi đã thảo luận về nó ở đó. Vì vậy đừng nói với tôi rằng tôi đã không nói cho các bạn biết 5 mối quan hệ đó là gì. Tôi đã hy vọng là các bạn sẽ nhớ. Vì vậy chúng là... Và các bạn biết đấy, các bạn có thể lướt qua chúng rất nhanh. Và các bạn nói vâng. Và sau đó các bạn chẳng còn nghĩ về chúng nữa. Nhưng hãy suy nghĩ về nó cẩn thận. Hãy bắt đầu với Tim. Có phải Tim là cơ thể và tâm trí của anh ấy không? Trong cuộc thảo luận này, đừng quên, cuộc thảo luận lấy bối cảnh là việc Tim đi từ sự sinh ra hết lần này đến lần khác trong vòng luân hồi như thế nào. Vì vậy, đây là một câu hỏi khá dễ. Có phải Tim? Có phải cơ thể và tâm trí của Tim hiện giờ có ở đó sẵn cho Tim? Không, bởi vì nếu nó chết, thì Tim cũng chết và sẽ không có ai có thể đi qua vòng luân hồi. Vậy thì không thể nói rằng
Tim là cơ thể và tâm trí của Tim được. Bởi vì một ai đó phải nhận lấy cơ thể và tâm trí, và một ai đó phải bỏ lại cơ thể và tâm trí. Hãy nói về Pachi, số 2. Pachi, có phải Pachi hoàn toàn tách biệt khỏi cơ thể và tâm trí của anh ấy không? Nhìn xem, anh ấy vừa rời khỏi cơ thể và tâm trí của mình. Không, anh ấy phải có một sự kết nối nào đó, phải không? Phải có một sự kết nối nào đó, phải không? Nếu không, các bạn sẽ là Tim. Nếu không thì Pachi sẽ là Tim. Ý tôi là anh ấy chỉ chăm vào cơ thể và tâm trí gần nhất. Vì vậy, phải có Pachi nào đó. Người mà không tách biệt khỏi cơ thể và tâm trí. Phải có một Pachi, người mà có một sự kết nối nào đó với cơ thể và tâm trí của anh ấy. Các bạn có thể nói rằng có một Pachi tách biệt khỏi cơ thể và tâm trí của anh ấy. Nhưng bằng cách nào đó, anh ấy phải được đan xen vào cơ thể và tâm trí của anh ấy. Nếu không, anh ấy có thể bị xen lẫn với cơ thể và tâm trí của Rebecca. Khi đó, các bạn sẽ có rắc rối khi chải tóc của các bạn và mọi thứ khác. Và các bạn sẽ có một bộ râu và có nhiều loại vấn đề về triết học. Được rồi, vậy Tim không phải là cơ thể và tâm trí của anh ấy. Nhưng Pachi thì không hoàn toàn tách biệt khỏi cơ thể và tâm trí của anh ấy. Anh ấy có một sự kết nối nào đó với nó. Được rồi, khả năng thứ 3. Liệu cơ thể và tâm trí của Rebecca bằng cách nào có Rebecca không? Các bạn thấy đấy, hãy chuyển sang cách này. Ở đây chúng ta đang nói về liệu Rebecca có cơ thể và tâm trí không? Liệu cơ thể và tâm trí ở đằng kia bằng cách nào đó vươn ra và giữ lấy Rebecca không? Đó là một ý tưởng kỳ lạ. Đó là khả năng thứ 3 trong 5 khả năng. Bằng cách nào đó, cơ thể và tâm trí của các bạn đã thu hút các bạn. Và lực hút từ cơ thể và tâm trí đã hút Rebecca vào. Và Rebecca bị mắc kẹt trong cơ thể và tâm trí của Rebecca. Đó là khả năng thứ 3. Nó là điều thật ngớ ngẩn, nhưng nó không hẳn là hoàn toàn ngớ ngẩn. Một khả năng thứ 4, Paul, sẵn sàng chưa? Paul không phụ thuộc vào cơ thể và tâm trí cô ấy. Các bạn có thể làm bất kỳ điều gì với cơ thể và tâm trí của cô ấy, và nó không ảnh hưởng đến Paul. Các bạn có thể nhiễm virus, các bạn có thể tiêm ngừa, và Paul thì không quan tâm. Paul là một thực thể khác với cơ thể và tâm trí, nhưng Paul không lệ thuộc vào cơ thể và tâm trí của cô ấy. Đó là khả năng thứ 4, phải không? Chúng ta đã có 4 khả năng rồi đúng không? 1, 2, 3, 4. Được rồi, Christina, bạn sẵn sàng chưa? Cơ thể và tâm trí của Christina không phụ thuộc vào Christina. Vậy Christina có thể bỏ đi và cơ thể và tâm trí của Christina sẽ vẫn ở trên ghế và đánh máy. Được rồi, đó là khả năng thứ 5. Và cả 5 khả năng đều là kiểu không thể bảo vệ được. Chúng là không thể, chúng bất khả thi, dường như không khả thi. Các bạn đã nghĩ gì khi các bạn nghĩ về việc các bạn đang đi qua vòng luân hồi? Các bạn đã nghĩ gì về mối liên hệ giữa các bạn với cơ thể và tâm trí của mình? Các bạn có thể rời bỏ cơ thể và tâm trí của mình và vẫn còn chút gì đó của các bạn mà có thể tiếp tục và nhận lấy một cơ thể và tâm trí khác không? Các bạn có thể tồn tại mà không cần một cơ thể và tâm trí không? Cơ thể và tâm trí có thể tồn tại mà không có các bạn không? Nó có thể tiếp tục mà không có các bạn không? Các bạn biết đó, khi các bạn nghĩ về việc đi qua vòng luân hồi, các bạn đã không thực sự nghĩ ra. Đó là những gì ngài Nagarjuna đang nói. Có lẽ các bạn có một ý tưởng nào đó. Tôi nghĩ hầu hết chúng ta cảm thấy, ít nhất tôi đã lớn lên trong một nền văn hóa Cơ đốc giáo, văn hóa Cơ đốc Do Thái. Tôi cảm thấy như là có một linh hồn nào đó của Michael nhận lấy cơ thể và tâm trí và giữ nó trong một thời gian, và sau đó chúng bị tách ra và linh hồn tiếp tục, và sau đó linh hồn phải đi tìm một cơ thể và tâm trí mới hoặc một cái gì đó giống như thế. Và trong trường hợp đó, các bạn có thể làm mọi thứ với cơ thể và tâm trí. Các bạn có thể lạm dụng cơ thể và tâm trí, và linh hồn bằng cách nào đó vượt trên tất cả điều đó. Không có gì xảy ra với linh hồn đại loại như vậy. Văn hóa của Cơ đốc Do Thái có một quan điểm về câu hỏi này. Và vì vậy chúng tôi có nó, bởi vì chúng tôi lớn lên trong nền văn hóa này. Nhưng nếu các bạn kiểm tra kỹ nó có thể bảo vệ được không? Nó có hợp lý không? Các bạn có hoàn toàn độc lập khỏi cơ thể và tâm trí của mình không? Liệu có một Rebecca hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi cơ thể và tâm trí không? Được rồi. Và nếu các bạn quan tâm, thì hãy quay trở lại khổ thơ 14 của chương 10, nơi họ thảo luận liệu gỗ có phải là lửa không? Và đó cũng là cùng lập luận này.
Và đó là lý do tại sao Ngài Nagarjuna đã không lo lắng. Tôi xin lỗi, không. Chúng ta đã hoàn thành điều đó. Được rồi. Hãy đi tới Duche. Chúng ta đã không học Newaland. Khổ thơ thứ 3. Ồ, phải, các bạn nói đúng, nửa thứ 2. Ồ, phải, đó là một điều khó chịu. Tôi không biết tại sao tôi đã bỏ qua nó. Hãy trở lại. Tôi biết các bạn đang nói về điều gì. Điều này thật phức tạp bởi vì Nyewalemba là một từ rất khó trong triết lý đạo Phật, có nghĩa là đảm nhận chặt chẽ. Nyewalemba, nhưng nó có nghĩa là nhận lấy một cơ thể và tâm trí mới khi tái sinh. Vì vậy, được rồi, vậy thậm chí từ đó gợi ý điều gì? Đúng, một ai đó sẽ nhận lấy nó. Được rồi, vì vậy đạo Phật, thành ngữ đạo Phật cổ xưa, cho sự tái sinh được gọi là ôm lấy sự tái sinh khác. Nó được gọi là ôm một sự tái sinh khác. Nó có nghĩa là một cơ thể và tâm trí khác. Vì vậy, sau đó Ngài Nagarjuna sử dụng nó để chỉ cho từ tái sinh. Ngài sử dụng từ đó cho từ tái sinh. Ngài nói, vậy liệu nó là một sự tái sinh? Điều gì xảy ra từ sự tái sinh này đến sự tái sinh khác? Hãy xem xét điều đó và sau đó chúng ta có thể quyết định mối liên hệ của các bạn. Chúng ta có thể quyết định mối liên hệ giữa cơ thể và tâm trí với các bạn. Hãy xem xét cách các bạn đi từ sự tái sinh này đến sự tái sinh khác. Và rồi chúng ta có thể quyết định mối quan hệ giữa Thim với cơ thể và tâm trí của Thim là gì. Vì vậy, Ngài nói ở đây, Nyewalene Nyelempa, khi các bạn đi từ một đặc tính này đến đặc tính khác chẳng hạn, và sau đó Ngài Johnny Lama nói, tôi không biết tại sao Ngài ấy nói, nếu các bạn đi từ một sự sinh ra làm người đến một chư thiên, đến một sự sinh ra là chư thiên, đến một vị thánh, những đau khổ tạm thời của việc được sinh ra là loại giả định mà chúng ta đang thiền, được chứ? Corner Sipa, Mepagil. Sau đó không có Sipa trong Korawa. Korawa có nghĩa là vòng luân hồi. Sipa ở đây có nghĩa là, và một lần nữa các bạn cần Ngài Johnny Lama. Nó không có nghĩa là Sipa, điều mà có nghĩa là vòng luân hồi, như Sipekolo, Bhava Chakra, vòng luân hồi. Nó không có nghĩa đó ở đây. Ở đây nó có nghĩa là Pasi. Và kể từ khi các bạn nghiên cứu về vi diệu pháp, các bạn biết một Pasi, Padosipa. Padosipa, một chúng sinh ở trong thân trung ấm Bado. Đúng, nó được gọi là một Pasi. Nó được gọi là người ở ba. Người ở ba. Nó không phải là kiểu người ở quầy rượu đó đâu. Pasi. Vì vậy, Konasipa Mepagil, nếu các bạn rời bỏ, nói thế nào nhỉ? Nếu các bạn rời bỏ một cơ thể và tâm trí và sau đó nhận lấy một cơ thể và tâm trí khác trong khoảnh khắc tiếp theo thì không có ba đồ. Đó là những gì Ngài đang nói. Ngài Nagarjuna nói xem này, điều gì sẽ xảy ra khi các bạn, làm thế nào để các bạn đi từ một sự sinh ra này đến một sự sinh ra khác? Ồ, và anh chàng kia nói, vâng, các bạn chỉ cần bỏ lại cơ thể và tâm trí của các bạn và sau đó các bạn nhận lấy một cái mới trong mili giây kế tiếp. Được rồi, vậy thì không có ba đồ. Điều này chống lại giáo pháp của đạo Phật. Nên có một ba đồ. Nên có một cho hầu hết các loại tái sinh. Sau đó anh chàng kia nói, không. Sime Nyewalemena. Sime Nyewalemena Dekang Chisi Korgil. Làm thế nào các bạn có thể nói có một chu kỳ tái sinh nếu có một sự gián đoạn giữa sự tái sinh đó? Làm thế nào các bạn có thể nói đó là một sự tái sinh liên tục nếu đó là một sự gián đoạn? Nếu các bạn nói không, có một ba đô, vậy thì không có sự kết nối cần thiết giữa việc bỏ lại cơ thể và tâm trí này và nhận lấy cơ thể và tâm trí tiếp theo, bởi vì có một khoảng trống. Và các bạn không thể có một vòng tròn nơi mà có những khoảng trống. Điều đó không tạo ra một vòng tròn. Những vòng tròn chúng nên như thế. Nếu có một ba đô thì không có koa.
Nếu các bạn bỏ lại cơ thể và tâm trí của mình và có một khoảng trống cho tới khi các bạn nhận lấy cơ thể và tâm trí mới, thì các bạn không thể có một chu kỳ. Đó chỉ là một nhóm họa tiết gián đoạn hay gì đó. Nó không phải là một chu kỳ. Nó không phù hợp với ý nghĩa của một chu kỳ. Những chu kỳ nên là điều tương tự lặp đi lặp lại, giống như tôi không biết nữa. Những rắc rối với thiết bị công nghệ hay gì đó. Các bạn biết đấy, nó cứ tiếp tục xảy ra. Xin lỗi, tôi không nói rằng nó đã. Tôi đang nói, nhân tiện, tôi rất biết ơn công nghệ. Chúa trời ban phước cho công nghệ. Vì vậy, chúng ta đã bao hàm khổ thơ thứ hai. Chúng ta hãy đi đến khổ thơ tiếp theo. Vâng, và đó là một segue rất thú vị. Đôi khi, Ngài Nagarjuna chỉ chuyển đến chủ đề khác. Có nghĩa là Ngài nghĩ rằng những trường hợp đó được đóng lại. Chúng ta kiểu như... Và Ngài kiểu như, thôi nào, các bạn đã có nó, các bạn đã có nó. Không ai nhận lấy cơ thể và tâm trí. Và cơ thể và tâm trí không có bất cứ ai nhận lấy nó. Hãy tiếp tục nào. Được rồi, và các bạn giống như, chờ đã. Vì vậy, ở đây chúng ta đi đến khổ thơ tiếp theo. Ngài đang chuyển đến một chủ đề lớn riêng biệt. Hãy dừng lại việc nói về ai là người, nhận lấy những cơ thể và tâm trí. Hãy bắt đầu nói về người mà đạt đến Niết Bàn. Ai phá vỡ chu kỳ này? Chuyện gì xảy ra sau đó? Điều gì đang xảy ra khi các bạn phá vỡ chu kỳ này? Chúng ta đã thảo luận về chu kỳ đó. Nó không hợp lý. Các bạn không thể nhận lấy một cơ thể và tâm trí. Và các bạn không thể không nhận lấy một cơ thể và tâm trí. Một thứ gì đó đáng nghi. Đủ rồi, chúng ta hãy tiếp tục đến. Vậy ai đạt được giác ngộ? Ai đạt được Niết Bàn? Duche Nyang and Dawani. Duche có nghĩa là gì ở chương này? Câu hỏi $100. Yếu tố. Nhưng nó có nghĩa là gì trong chương này? Quỹ đặt cược. Pumbo, cơ thể và tâm trí. Vì vậy, từ các yếu tố trong chương này đề cập đến cơ thể và tâm trí của các bạn. Nó chỉ có nghĩa là thứ thay đổi, phần thay đổi của Rebecca. Rebecca như một linh hồn, là loại thép không gỉ. Hình dạng quả trứng không thay đổi. Và rồi, cơ thể và tâm trí của Rebecca, và Ngài gọi nó là thứ thay đổi nơi Rebecca. Đó là thứ các bạn nhận lấy và các bạn bỏ lại từ kiếp này đến kiếp khác. Vì vậy Ngài nói, nhìn này, liệu cơ thể và tâm trí của Rebecca có đi đến Niết Bàn không? Phần nào của Rebecca đi đến Niết Bàn? Có phải là cơ thể và tâm trí của Rebecca không? Chitta Burnang Mitedo. Bây giờ nó là thứ khó chịu với Ngài Nagarjuna. Ngài nói không, nó không phải là cơ thể và tâm trí của Becky đi đến Niết Bàn. Tại sao? Bởi vì nó tự tồn tại. Nó không phải là tâm trí và cơ thể của cô ấy, thứ thay đổi chớp mắt hay gì đó. Tại sao? Bởi vì nó tự tồn tại, nó không phụ thuộc vào bất cứ điều gì khác. Nó không phụ thuộc vào những hạt giống tinh thần. Nó đến từ phía của chính nó. Nó không bao giờ thay đổi chớp mắt. Nó đến từ phía chính nó một cách phi logic. Và nó sẽ phi logic từ phía của chính nó. Và không có gì phi logic sẽ làm nó biến mất. Nó là một thứ hình quả trứng tinh thần. Phi logic không thể thay đổi. Được gọi là Rebecca. Vậy thì hãy quên nó đi. Và Ngài Nagarjuna khó chịu theo cách đó. Cuốn sách này là kiểu như khó chịu theo cách đó. Bất cứ khi nào Ngài đi vào ngõ cụt, Ngài nói, vâng, dù sao thì nó không thể xảy ra. Và các bạn nói, tại sao? Và Ngài nói, bởi vì các bạn nghĩ rằng nó đang đến. Bởi vì các bạn nghĩ người chồng trong nhà bếp đến từ phía của anh ấy. Sau đó các bạn giống như, ôi trời, thôi nào. Nếu người chồng trong nhà bếp khó chịu bởi vì anh ấy bị kẹt xe khi đi làm, thì cơ thể và tâm trí của các bạn không thể đi đến Niết Bàn. Đó là lập luận của Ngài. Nếu người chồng của các bạn đến từ phía của anh ấy, thì cơ thể và tâm trí của các bạn không thể là thứ mà đi đến Niết Bàn. Tại sao? Bởi vì nó cũng tồn tại từ phía của chính nó, và nó không thể thay đổi. Nó không thể đến được một nơi cao hơn nào đó được gọi là Niết Bàn, bởi vì nó không thể thay đổi. Bởi vì nó đến từ phía của chính nó. Cách duy nhất để bất cứ điều gì có thể thay đổi trong vũ trụ là khi những hạt giống tinh thần của các bạn thay đổi. Các bạn hiểu chứ?
Được rồi, sau đó anh chàng đó thay đổi câu chuyện. Ồ, nó không phải là cơ thể và tâm trí của Rebecca đi đến Niết Bàn, nó là... Sự lựa chọn khác là gì? Nó không phải là cơ thể và tâm trí của Rebecca. Rebecca, nó là Rebecca. Thứ mà anh ấy gọi là Kansa, Purusha. Ồ không, tôi thay đổi. Nó không phải là cơ thể và tâm trí của Rebecca đi đến Niết Bàn. Nó là Rebecca. Làm ơn đi, cùng một vấn đề. Rebecca đến từ phía của chính cô ấy. Cô ấy không thể thay đổi, cô ấy không thể đi đến Niết Bàn. Đó là cách sử dụng điều Ngài đang cố gắng để chứng minh trong lập luận này, để chứng minh những gì Ngài đang cố gắng chứng minh. Nó có vẻ đáng nghi một chút, nhưng nếu đó đáng nghi, Ngài đang chứng minh những gì Ngài đã nói. Mọi thứ đều đáng nghi, được chứ? Vâng, và bức ảnh ở đây chỉ là loại ảnh nhân tạo. Nhưng nó giúp các bạn nhớ. Đây là cơ thể và tâm trí của Rebecca. Giả sử nó là tâm trí và cơ thể. Và cách nào đạt được Niết Bàn? Tôi không biết nữa. Được rồi. Ngài Johnny Lama có một sự thuyết phục đặc biệt. Xin lỗi. Có một lập luận có sức thuyết phục đặc biệt ở đây. Và tôi muốn đọc nó. Vì vậy, đôi khi thật tuyệt khi đến với Ngài Johnny Lama, hãy để Ngài ấy nói. Chúng ta vừa để cho Ngài Nagarjuna nói. Điều Korken Rangsin Kime Pangena. Nếu đó là trường hợp mà Korken. Ken là từ các bạn thêm vào một động từ để làm cho nó thành một người thực hiện, giống như một teacher, giáo viên, sẽ là một lobken. Ken là E-R trong tiếng Anh. Teacher, các bạn thêm E-R vào teach, nó tạo thành một người giảng dạy. Trong tiếng Tây Tạng, các bạn thêm Ken. Vì vậy, Korken là gì? Một người luân hồi. Một người luân hồi, đúng. Người mà đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi. Tốt. Korken Rangchi Kime Pangena. Ngài Johnny Lama kiểu như, tại sao chúng ta đang nói về? Tại sao lại chúng ta bị ám ảnh bởi người này? Tại sao chúng ta bị ám ảnh với việc tìm ra người đi qua vòng luân hồi là ai? Bởi vì nếu các bạn có thể nếu các bạn có thể chắc chắn rằng họ là Rangsinke Mepa. Đúng, nếu các bạn có thể chắc chắn rằng người mà đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi không tồn tại từ phía của chính họ. Chà, vậy là các bạn có thể dừng lại. Việc đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi, các bạn hiểu nó chứ? Nó rất hay. Tôi sẽ nói lại lần nữa. Ngài Johnny Lama nói, nay các bạn muốn đoán tại sao chúng ta bị ám ảnh về việc ai là người đang đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi? Và chúng ta giống như, tôi không biết. Ngài nói, bởi vì chúng ta muốn thấy rằng họ không có bất kỳ bản chất nào của riêng họ. Vâng, tại sao? Bởi vì sau đó các bạn không phải đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi. Nó là một lập luận tuyệt vời. Các bạn hiểu chứ? Đó là lý do tại sao chúng ta đang có cuộc thảo luận dài này về ai là người đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi. Bởi vì bằng việc kiểm tra mối quan hệ với cơ thể và tâm trí của các bạn, đột nhiên sẽ tìm ra rằng các bạn đang đến từ chính các bạn, những hạt giống của các bạn. Và sau đó các bạn không phải đi luẩn quẩn trong vòng luân hồi. Tuyệt! Được rồi. Đó chính là Ngài Johnny Lama. Được rồi, khổ thơ tiếp theo. Bây giờ, Ngài muốn nói về khái niệm Chingwa và Dowa, và tôi muốn bỏ qua để đến bài học tiếng Phạn trong slide tiếp theo. Chủ yếu tôi làm việc này cho Christina, bởi vì cô ấy đánh giá cao nó. Vì vậy, chúng ta sẽ thảo luận Chingwa và Dowa. Chương này được gọi là sự trói buộc và sự giải thoát, xiềng xích và sự tự do, hoặc một thứ gì đó giống như thế. Và chúng ta đã thảo luận ai bị xiềng xích, ai bị còng tay. Và bây giờ chúng ta hãy nhìn vào những từ tiếng Phạn đang được sử dụng ở đây. Bởi vì sau đó các bạn có thể học một chút tiếng Phạn. Vì vậy, khi các bạn trở thành Phật Dược Sư, các bạn có thể nói chuyện bằng tiếng Phạn. Vì vậy, đây là từ đầu tiên, Bandha. Bandha, chúng ta có chúng trong yoga phải không? Paul, một Bandha là gì? Đúng, một sự khóa lại. Chúng tôi gọi nó là một sự khóa lại. Đúng, tương tự, Ganti thì khó chịu hơn. Ganti như là một nút thắt trong các kênh. Nhưng Bandha là một mục đích. Là đâu đó ở đây, tôi không biết nữa, thật khó để thực hiện. Các bạn thóp chặt bụng của mình. Đó là một Bandha, một sự khóa lại. Được rồi, vậy Bandha. Cách đánh vần kỹ thuật thì giống nhau. Nó không có bất kỳ
Tất cả đều là các âm tiếng Anh. Banda. Tiếng Tây Tạng là Chingwa. Cái cách tôi đã học Chingwa là từ tờ báo tiếng Tây Tạng. Họ cứ nói về Chinro Magmi. Chinro Magmi, quân đội giải phóng nhân dân. Từ trong tiếng Tây Tạng cho quân đội quốc gia Trung Quốc là Chinro Magmi, quân đội giải phóng xiềng xích. Quân đội giải phóng nhân dân. Vì vậy, Ching có nghĩa là xiềng xích. Được rồi, Chingwa. Vì vậy, gốc là Ban, và nó có nghĩa là để ràng buộc. Này, Jigme, bạn đã bao giờ đi đến trạm xe buýt ở Ấn Độ và tất cả mọi người đình công và họ nói Ban karo, ban karo, chúng tôi đình công, chúng tôi đình công. Ban có nghĩa là xích những xe buýt lại, vì vậy chúng không thể đi bất cứ nơi nào. Theo ngữ hệ Ấn Âu là bend, và nó đã trở thành từ bind, ràng buộc, bend, ban nhạc, và bond, bó. Được rồi, vậy thật dễ dàng để thấy bond có nghĩa là bị xích vào vòng luân hồi như thế nào. Được rồi, bây giờ điều gì là ngược lại? Slide tiếp theo là mukti hoặc moksha. Sha là một sự gập ra phía sau, phải không? Các bạn phải đưa lưỡi ra phía sau. Moksha, moksha. Và tiếng Tây Tạng là Jowa như trong Roma, Tara. Và gốc là Much hay Mosh, có nghĩa là thoát ra. Tôi nghĩ nó có liên quan ngữ hệ Ấn Âu. Có một muk mà có nghĩa là nhầy nhụa, giống như milk, chất nhầy đến từ đó. Và tôi nghĩ rằng nó có nghĩa trượt ra khỏi vòng luân hồi, nhưng tôi đã không có đặt ở đây bởi vì nó thì hơi quá nhiều. Trên của các bạn. Và tôi nghĩ rằng tất cả chúng đều có liên quan đến ngữ hệ Ấn Âu. Mater có nghĩa là, và các bạn tìm thấy nó trong tiếng Latin, được chứ? Gửi tin nhắn, bức thư, sứ mệnh, gửi một ai đó đi. Nó có nghĩa là để giải phóng một ai đó, các bạn hiểu chứ? Được rồi, vậy bây giờ chúng ta hãy quay trở lại với khổ thơ, mà là đi ngược trở lại trong các slide. Đừng quên rằng duche ở đây có nghĩa là cơ thể và tâm trí. Đánh vần có một chút khác biệt. Làm thế nào các bạn có thể gỡ bỏ xiềng xích? Từ một kenzik, từ một người đã đi vào và ra khỏi sự tồn tại. Kenzik, từng phút, từng giây. Làm thế nào các bạn có thể giải phóng một người? Làm thế nào các bạn có thể gỡ bỏ xiềng xích khỏi một người mà đã không thay đổi hoặc thay đổi từng mili giây? Các bạn biết đấy, ngay khi các bạn cho bàn tay của mình vào xiềng xích, chúng đã thay đổi thành một ai đó khác. Vậy, làm thế nào các bạn có thể? Ai ở đó? Cơ thể và tâm trí nào ở đó? Theo một cách bền vững, để gỡ bỏ xiềng xích của chúng. Bởi vì nếu chúng đang theo một cách bền vững, điều đó có nghĩa là chúng không thay đổi. Đó là không thể. Các bạn không thể cởi bỏ xiềng xích của một người mà bền vững qua thời gian, bởi vì chúng không thể thay đổi. Và chúng không thể đi từ xiềng xích đến không xiềng xích, bởi vì chúng không thể thay đổi. Các bạn không thể cởi bỏ xiềng xích của một người không thể thay đổi, bởi vì việc cởi bỏ xiềng xích là để thay đổi chúng, các bạn hiểu chứ? Và nếu chúng thay đổi từng mili giây, ngay khi các bạn có cho tay vào xiềng xích, đó là xiềng xích của một ai đó khác rồi. Được chứ? Các bạn hiểu chứ? Ngamasen có nghĩa là xem này, hãy làm theo cùng một mô thức như trước. Bây giờ, chúng ta đã chứng minh các bạn không thể cởi bỏ xiềng xích của cơ thể và tâm trí của Pachi. Tại sao? Bởi vì nếu chúng tiếp tục bất kỳ khoảng thời gian nào, chúng không thể thay đổi. Và nếu chúng không tiếp tục đi bất kỳ khoảng thời gian nào, chúng là một ai đó khác vào lúc các bạn bị xiềng xích. Và nếu nó áp dụng cho Seiji, xin lỗi, cơ thể và tâm trí của Pachi, nó cũng áp dụng cho Pachi. Đó là nửa thứ hai của khổ thơ này. Ngài đang thực hiện cùng một rimba, phải không? Điều đó có nghĩa là gì? Những bước như nhau, tương tự, có những lập luận song song. Hãy nghiên cứu cơ thể và tâm trí của Pachi, và rồi hãy nghiên cứu Pachi. Các bạn không thể cởi bỏ xiềng xích của cơ thể và tâm trí của Pachi, bởi vì nó phải là hoặc đang thay đổi hoặc đang không thay đổi. Các bạn không thể cởi bỏ xiềng xích của một cái gì đó, bất kể cái nào. Và các bạn không thể cởi bỏ xiềng xích khỏi Pachi. Đó là một Rebecca phát quan.
Người đi từ kiếp này đến kiếp khác và bỏ lại những cơ thể và tâm trí và nhận lấy những cơ thể và tâm trí mới, bởi vì cùng một vấn đề. Nếu anh ấy đang thay đổi, các bạn không có thời gian để cởi bỏ xiềng xích của anh ấy. Và nếu anh ấy đang không thay đổi, anh ấy không thể không bị xiềng xích khi anh ấy đã quen với xiềng xích, bởi vì sau đó anh ấy sẽ đang thay đổi, hiểu chứ? Nó không hợp lý khi nói các bạn có thể giải phóng một người. Nó không hợp lý, một thứ gì đó sai. Đó là của Ngài Nagarjuna. Toàn bộ chương là nó không hợp lý rằng Pachi đã vào trong vòng luân hồi, và nó không hợp lý rằng các bạn có thể đưa Pachi ra khỏi vòng luân hồi. Một thứ gì đó đang xảy ra. Có một vấn đề lớn ở đây. Tại sao Ngài đi đến sự giải thoát và xiềng xích? Tôi đoán là vì chúng ta đã đầu tư nhiều vào nó. Chúng ta đang đọc cuốn sách của Ngài, bởi vì chúng ta muốn thay đổi cuộc sống của chúng ta. Đó là lý do tại sao chúng ta đang đọc cuốn sách này ngay từ đầu. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Rất tiếc, chúng ta đã kết thúc chương này. Tuyệt. Vậy, được rồi, hãy tóm lại. Nếu Pachi là người đang di chuyển từ kiếp này sang kiếp khác, thì tôi không biết nữa, anh ấy đang không thay đổi, bởi vì anh ấy là Pachi không thay đổi. Người mà nhận lấy cơ thể và tâm trí mới và bỏ lại chúng, và tiếp tục đi và nhận lấy một cơ thể và tâm trí mới. Điều đó ngụ ý rằng Pachi tồn tại mà không cần cơ thể và tâm trí của anh ấy. Điều đó thật điên rồ. Sau đó, nếu không có Pachi, người nắm giữ cơ thể và tâm trí của anh ấy, và nếu Pachi chỉ là cơ thể và tâm trí của anh ấy, thì ai đi đến kiếp sống tiếp theo? Nếu cơ thể và tâm trí này chết rồi, thì Pachi cũng biến mất, bởi vì anh ấy chỉ là cơ thể và tâm trí của mình. Không, Pachi là linh hồn, người nắm giữ lên cơ thể và tâm trí của anh ấy. Vậy thì anh ấy sẽ không thay đổi. Rồi anh ấy sẽ ở trong vòng luân hồi mãi mãi, không thể được giải thoát. Một loại vấn đề nào đó với Pachi. Được rồi, chúng ta hãy đi đến chương tiếp theo nào. Yay!